Mình là Dũng. Mình đã làm thợ hàn được 5 năm rồi. Xưởng của mình chủ yếu sản xuất và gia công những mặt hàng như là bàn, ghế và cửa sắt. Mình làm nghề lâu rồi, cũng xài qua nhiều loại máy hàn ngoại nhập trên thị trường. Phần lớn đều dễ bị dính que hàn, mà mối hàn thì xấu, năng suất cũng thấp. Nghe mấy người bạn giới thiệu có công ty Việt Nam sản xuất chất lượng tốt hơn thì mình xài thử, thấy được hơn hẳn mấy loại kia thì mình chuyển sang qua ủng hộ hàng Việt luôn. Cái máy hàn HK200A của Hồng Ký này nó rất là tiện dụng, bởi vì nó nhỏ gọn. Đôi khi mình có việc bên ngoài hay khách hàng gọi mình tới chỗ sửa, mình xách theo nó cũng tiện. Cái hay của cái máy này khi điện yếu mình vẫn sử dụng được, không ảnh hưởng đến hiệu suất làm việc và cũng không làm hư hỏng máy móc của mình. Đồ của mình làm dày mỏng lớn nhỏ thì có hết, mình chỉ cần thay que hàn và điều chỉnh cường độ dòng điện là được. Cái máy xài công nghệ inverter, mình có thể làm lâu mà không bị giảm tốc độ, không làm xấu sản phẩm của mình mà còn tiết kiệm 50-60% điện năng so với mức bình thường. Tốc độ hàn là một trong những yếu tố quan trọng vì nó quyết định sản phẩm của mình xấu hay đẹp. Mình làm nghề nào cũng vậy, an toàn là trên hết, cho nên mình rất là ưng cái máy HK200A của Hồng Ký này, vì nó có chức năng bảo vệ là khi quá tải, quá nhiệt hay là nhiệt độ không ổn định. Chuyện làm ra sản phẩm đẹp hay xấu không chỉ phụ thuộc yếu tố của người thợ, bản thân cái máy làm ra nó cũng rất là quan trọng. Bởi vậy mình chịu khó đầu tư một chút xíu, làm ra sản phẩm đẹp mình giao cho khách hàng họ thích là anh em mình cũng vui rồi. Cái đó là cái tâm của nghề đó. Với sự đa dạng về công suất, dòng máy hàn que của Hồng Ký được sử dụng trong nhiều lĩnh vực như sản xuất và sửa chữa ô tô, sản xuất bàn ghế sắt thép inox, đóng và sửa chữa tàu biển. Với hơn 30 năm trong lĩnh vực sản xuất và phân phối máy toàn quốc, công ty luôn không ngừng phát triển để đáp ứng những nhu cầu về chất lượng sản phẩm cũng như về dịch vụ của khách hàng.